Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Món dưa chua ngày Tết thì nhiều lắm, trong đó có dưa hành. Tùy giản dị vậy á, nhưng thường có mặt trên mâm cỗ, sánh vai cùng với những món ăn ngon khác. Cách làm đơn giản nè, nhưng khi ăn thì rất ngon, nhai giòn rụm thích lắm. Đặc biệt là không còn hăng và cay nữa đâu nha. Thế vào đó là vị chua nhẹ, ngọt ngọt rất dễ ăn. Hành có màu tím đẹp mắt khi bày mâm cỗ. Muối dưa thì có nhiều cách. Bạn nào thích ăn hành có vị chua ngọt thì mình có video chia sẻ công thức rồi. Bạn nào cần tham khảo bấm vào link bên dưới phần mô tả để xem lại nhé. Còn hôm nay mình sẽ chia sẻ cách muối dưa hành đơn giản hơn, chỉ dùng muối và đường. Mỗi cách có mỗi vị ngon khác nhau. Nào mình cùng vào bếp nha các bạn. Khi mua hành tím, các bạn nên chọn những củ hành vừa, không to quá, đều củ như vậy nè, chắc củ nha, không bị hư hay nhũng. Các bạn chuẩn bị 800g đến 1 kg gạo nhé. Vo lấy 1,5 lít nước vo gạo để ngâm hành, sau đó hòa thêm 2 muỗng canh muối vào nước vo gạo luôn. Các bạn ngâm hành từ 10 đến 12 giờ hoặc ngâm qua đêm. Mục đích chúng ta ngâm hành với muối và nước vo gạo là để khử đi bớt mùi hăng đặc trưng của hành. Vitamin B1 tồn tại rất nhiều trong nước vo gạo, có khả năng khử mùi rất mạnh. Hành của mình sau khi ngâm qua đêm rồi nè, bây giờ mình sẽ rửa lại. Các bạn dùng tay chà sát nhẹ để hành bong tróc lớp vỏ lụa bên ngoài. Xong rồi mình sẽ sơ chế hành. Cắt sơ bên ngoài, bỏ đi phần gốc hành. Không cắt sâu quá nha các bạn. Khi ngâm hành sẽ giảm độ giòn đó. Phần vỏ lụa còn dính lại các bạn lột bỏ hết nha. Cắt ở phần đuôi hành một chút, như vậy là được nè. Không cắt quá sâu vào phần non của hành nha các bạn. Mình làm xong rồi nè, mình rửa lại cho sạch nha. Màu tím của hành nhìn đẹp quá. Trước khi bỏ hành vào hũ đựng, mình sẽ rửa hành qua nước muối 0,9% để diệt khuẩn. Cứ 1 lít nước các bạn cho 9g muối, tương đương khoảng 2 muỗng cà phê nha các bạn. Rửa hành sơ qua 30 giây là được. Nồng độ nước muối 0,9% vừa đủ để diệt khuẩn mà không ảnh hưởng đến lượng muối trong nước ngâm. Trong khi chờ hành ráo nước, mình đi chuẩn bị nước ngâm hành nha. Cứ 1 lít nước các bạn cho vào 40g muối và 40g đường. Các bạn có thể đông 2 muỗng canh muối và 2 muỗng canh đường, hơi vun một chút nha các bạn. Nấu sôi hỗn hợp và chờ cho nguội hẳn nha. Rồi bây giờ mọi thứ đã xong, mình sẽ xếp hành vào hũ. Hũ đựng cũng phải rửa sạch, phơi khô hoặc trụng qua nước sôi để diệt khuẩn nha. Và cho nước muối, đường đã nguội vào ngập hành. Dùng miếng chặn gài xuống thật kỹ, không để hành nổi lên một củ nào nha các bạn. Nếu mà sơ ý để hành nổi lên khỏi mặt nước, nó sẽ bị hại khuẩn làm cho hành nhũng và nổi ván, làm ảnh hưởng đến hũ hành ngâm, nên các bạn nhớ thăm chừng hành nhé. Rồi xong rồi bây giờ mình đậy kín nắp nè và chờ trong 5 đến 7 ngày cho hành lên men. Nếu muốn hành lên men nhanh các bạn cho vào 2 muỗng giấm hoặc có thể đặt cạnh bếp hay phơi hũ ngoài nắng cũng được. Đây là hũ dưa hành đã được 6 ngày rồi nè. Mình mở nắp ra và lấy miếng chặn ra các bạn xem nè. Nước ngâm bây giờ có màu tím nhẹ của hành, không hề nổi ván hay đổ nhớt nha. Các bạn nhìn xung quanh thành hũ có những bọt khí nổi lên. Điều đó chứng tỏ hành đang trong quá trình lên men lactic. Mình sẽ gấp ra đĩa nha. Các bạn xem màu đỏ hành đẹp chứ nè. Và mình sẽ dùng thử để chia sẻ cảm nhận nhé. Mời các bạn. Hành rất giòn, mùi thơm và vị chua nhẹ. Khi nhai mình thấy có vị hơi ngọt ngọt, chứ không còn hăng và cay nữa đâu nha. Món này thường dùng kèm với thịt ram, thịt luộc nè,
giò lụa và rất nhiều món ngon khác trong ngày Tết. Đặc biệt là ăn với bánh chưng bánh tét thì rất là hấp dẫn. Vị chua giòn thơm của dưa hành kích thích vị giác, giúp ngon miệng và dễ tiêu hóa nữa. Thấy hũ dưa hành là thấy không khí Tết đang về khắp nơi rồi phải không các bạn? Dù đi bất cứ nơi đâu, dù có thưởng thức những món ăn ngon nào đi nữa, ta cũng không bao giờ quên món dưa hành quê nhà, đơn sơ mà vẫn đậm đà tình quê hương. Chúc các bạn thành công với món dưa hành nhé! Cảm ơn các bạn đã xem video, luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Đừng quên bấm like cho cô Ba nha! Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để xem những video mới nhất chia sẻ về món ăn ngon của mình nha! Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!